Xin chào các bạn, tôi là Nguyễn Mạnh Việt, chuyên gia phân tích đầu tư. Tiếp tục series cập nhật tình hình vĩ mô hàng tháng. Hôm nay chúng tôi sẽ gửi đến cho các bạn nội dung chính của báo cáo kinh tế vĩ mô và thị trường tài chính tháng 6 năm 2023, thực hiện bởi bộ phận phân tích kinh tế và thị trường tài chính ngân hàng Techcombank. Báo cáo cũng được gửi đến các khách hàng của TCBS định kỳ hàng tháng. Rất mong có thể cung cấp thêm các thông tin giá trị cho quá trình đầu tư của khách hàng. Nào, chúng ta hãy cùng bắt đầu. Đầu tiên, về tình hình kinh tế vĩ mô trên thế giới. Do các chỉ số kinh tế để các ngân hàng trung ương đưa ra quyết định về lãi suất đang thể hiện sự trái chiều, cùng với tốc độ phục hồi khó xác định ở Trung Quốc, sự bất ổn của kinh tế thế giới vẫn còn ở mức cao. Thị trường liên tục thay đổi quan điểm về Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed có tăng lãi suất chính sách một lần nữa vào tháng 6 hay không. Điều này đã tạo ra nhiều biến động về tỷ giá và thị trường ngoại hối trong thời gian gần đây khi sự bất ổn gia tăng. Theo khảo sát của Bloomberg ngày 29 tháng 5, xác suất Fed tăng lãi suất trong cuộc họp tháng 6 là 67%, nhưng chỉ sau đó một tuần, nó đã giảm xuống chỉ còn 20%. Nền kinh tế Mỹ có thêm 339.000 việc làm trong tháng 5, vượt xa kỳ vọng của thị trường là 190.000 việc làm. Chỉ số giá tiêu dùng cá nhân PCE trong tháng 4 tăng cao hơn kỳ vọng của thị trường so với cùng kỳ năm trước, chấm dứt xu hướng giảm tốc tăng giá trong năm nay. Chúng tôi cho rằng Fed có thể không tăng lãi suất trong cuộc họp tháng 6. Do thỏa thuận nợ vừa được thông qua sẽ hạn chế việc mở rộng chi tiêu phi quốc phòng trong năm tài khóa 2024 và 2025. Chính phủ sẽ gặp khó khăn trong việc hỗ trợ nền kinh tế thông qua chính sách tài khóa nếu nền kinh tế rơi vào suy thoái. Do đó, việc tiếp tục thắt chặt tiền tệ có thể sẽ không phù hợp trong giai đoạn này. Sẽ rất rủi ro nếu Fed tăng lãi suất và khả năng dẫn đến bất ổn tài chính. Cuối cùng, tỷ lệ thất nghiệp của Mỹ đã tăng lên mức 3,7% trong tháng 5 và đây là mức cao nhất kể từ tháng 10 năm ngoái và cao hơn kỳ vọng của thị trường là mức 3,5%. Điều này chứng tỏ thị trường lao động Mỹ đã hạ nhiệt như Fed dự đoán trước đó. Sẽ rất rủi ro nếu Fed tăng lãi suất và khả năng dẫn đến bất ổn tài chính. Thị trường kỳ vọng ECB sẽ tăng lãi suất chính sách ít nhất 2 lần nữa trong năm nay. Thoạt đầu, sau khi số liệu tăng trưởng GDP quý 1 năm 2023 mới nhất của Đức được công bố vào cuối tháng 5, cho thấy nước này rơi vào suy thoái kỹ thuật. Dường như sẽ là khá hợp lý nếu dự toán Ngân hàng Trung ương châu Âu sẽ ngừng tăng lãi suất sớm hơn trong năm nay. Tuy nhiên, thay vì điều đó, thị trường lại đang kỳ vọng ECB sẽ tăng lãi suất ít nhất 2 lần nữa trong năm 2023 dựa trên khảo sát Bloomberg với xác suất lần lượt là 89% và 84% trong các cuộc họp tháng 6 và tháng 7. Tốc độ tăng trưởng GDP theo quý của Eurozone trong quý 1 năm 2023 được xác nhận ở mức 0,1% và Chủ tịch ECB đã ngay lập tức có bài phát biểu sau khi số liệu này được công bố, cho rằng áp lực lạm phát vẫn ở mức cao và lãi suất cần phải được tiếp tục tăng. Điều này cho thấy nền kinh tế EU vẫn kiên cường bất chấp các đợt tăng lãi suất liên tục. Và hơn nữa, trong một phép so sánh đơn giản giữa EU và Mỹ, rõ ràng lạm phát hàng tháng của EU cao hơn khoảng 1 điểm phần trăm so với Mỹ, nhưng lãi suất chính sách của EU thấp hơn gần 2 điểm phần trăm so với Mỹ. Điều này có thể giải thích tại sao Chủ tịch ECB nói rằng ECB sẽ không phụ thuộc vào Fed và sẽ không dừng lại cho đến khi lãi suất đủ thắt chặt. Và tỷ lệ thất nghiệp của thanh niên Trung Quốc từ 16 đến 24 tuổi là 20,4% trong tháng 4. Mức cao nhất kể từ khi nó bắt đầu thu thập vào năm 2018. Và phía cầu cũng không cho thấy một bức tranh khá hơn so với phía cung. Mức tăng 18,4% của doanh số bán lẻ so với cùng kỳ năm ngoái tuy là ấn tượng nhưng vẫn thấp hơn mức kỳ vọng là 21% và chủ yếu là do năm ngoái giảm mạnh vì nhiều thành phố bị phong tỏa bởi Covid-19. Không giống như các nước phương Tây, áp lực lạm phát không phải là vấn đề ở Trung Quốc. Tỷ lệ lạm phát trong tháng 4 chỉ ở mức 0,1% và bình quân 4 tháng đầu năm 2023 chỉ ở mức 0,98%. Thấp hơn nhiều so với mục tiêu 3% mà chính phủ đề ra. Việc đồng nhân dân tệ mất giá 3% chỉ trong tháng 5 là do thị trường đã bắt đầu kỳ vọng chính phủ Trung Quốc sẽ tiếp tục chính sách mở rộng tiền tệ để hỗ trợ nền kinh tế và đạt được mục tiêu 5% nhờ lợi thế của lạm phát thấp. Tiếp theo đến với tình hình vĩ mô tại Việt Nam. Và trong bối cảnh kinh tế toàn cầu chậm lại và nhiều biến động, kinh tế Việt Nam chịu tác động từ cầu yếu ở bên ngoài. Trong tình hình đó, chính phủ đã và đang tích cực triển khai các biện pháp chính sách tài khóa và tiền tệ để kích thích tăng trưởng. Việt Nam có độ mở cao và phụ thuộc nhiều vào các doanh nghiệp vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI. Theo số liệu Ngân hàng Thế giới 2021, thương mại hàng hóa và dịch vụ Việt Nam gần gấp đôi GDP và tỷ trọng cao nhất trong 5 nước ASEAN gồm Việt Nam, Malaysia, Thái Lan, Philippines và Indonesia. Năm 2022, xét về tỷ trọng trong xuất nhập khẩu, FDI chiếm hơn 70%. Có thể nói nền kinh tế dễ bị ảnh hưởng trước những cú sốc bên ngoài. Và do kinh tế toàn cầu chậm lại, nền kinh tế Việt Nam đã và đang phải chịu những ảnh hưởng từ nhu cầu bên ngoài yếu hơn.
Chỉ số quản trị mua hàng PMI ngành sản xuất của Việt Nam giảm xuống 45,3% trong tháng 5 và tháng thứ 3 giảm liên tiếp. Lĩnh vực sản xuất phải đối mặt với sự thu hẹp hơn nữa do số lượng đơn hàng mới giảm mạnh dẫn đến sản lượng và việc làm bị cắt giảm. Giám đốc kinh tế S&P Global Markets cho biết số lượng đơn hàng mới giảm nhanh xuống mức thấp nhất trong 20 tháng, cho thấy đây là một đợt giảm tốc có thể kéo dài, chứ không phải là một đợt giảm nhẹ nhất thời. Xuất khẩu tuy giảm nhưng Việt Nam vẫn xuất siêu 9,8 tỷ đô nhờ chủ động cắt giảm nhập khẩu mặt hàng đầu vào. Chẳng hạn, từ đầu năm đến nay, xét về giá trị nhập khẩu, nguyên liệu đầu vào của dệt may đã giảm gần 20%, trong khi máy vi tính, sản phẩm điện và linh kiện chiếm 1/4 tổng lượng nhập khẩu đã giảm 13,1% so với cùng kỳ. Xét về chỉ số sản xuất công nghiệp IIP 5 tháng năm 2023, mức giảm 2% thậm chí còn thấp hơn cả giai đoạn Covid. Mặc dù IIP tháng 5 tăng nhẹ 0,1%, nhưng IIP ngành sản xuất và khai thác đã giảm lần lượt 0,5% và 2,9% cùng kỳ. Tương tự, lượng sản xuất hàng tháng cũng theo xu hướng giảm. Tình trạng kinh tế chậm lại hiện nay cũng được phản ánh bởi hiệu quả hoạt động thấp ở các doanh nghiệp. Thậm chí nhiều doanh nghiệp trong tháng 5 đã phải đóng cửa. Trong 5 tháng đầu năm 2023, số lượng doanh nghiệp thành lập mới và số lượng nhân viên mới đã ít hơn, trong khi lượng vốn đăng ký giảm hơn 25% so với cùng kỳ năm ngoái. Ngoài ra, số lượng doanh nghiệp ngừng hoạt động tạm thời và giải thể tăng nhanh, lần lượt là 20,3% và 6,5% tăng so với cùng kỳ năm trước. Trong bối cảnh kinh tế thế giới chậm lại, đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vào Việt Nam trong 5 tháng 2023 cũng bị ảnh hưởng. Mặc dù giải ngân vốn FDI lĩnh vực sản xuất của 5 tháng 2023 có cải thiện nhẹ ở mức 6,7% so với cùng kỳ năm trước, tổng vốn FDI giải ngân đã giảm khoảng 1% trong khi vốn FDI đăng ký giảm 23% so với cùng kỳ. Và lượng khách du lịch đến Việt Nam đã tiếp tục cải thiện qua từng tháng nhờ du khách đến từ Trung Quốc phục hồi. Lực cầu của nền kinh tế Việt Nam tiếp tục được duy trì và điều này được thể hiện qua sự tăng trưởng doanh số bán lẻ danh nghĩa và thực tế. Tổng doanh số bán lẻ danh nghĩa tăng 1,5% so với tháng trước và 11,5% so với cùng kỳ. Bên cạnh đó, tỷ trọng khách du lịch nước ngoài năm 2023 đến đã trên 2019 tiếp tục cải thiện qua từng tháng nhờ lượng khách Trung Quốc phục hồi. Và trên đây, tôi vừa chia sẻ với các bạn nội dung cập nhật tình hình vĩ mô hàng tháng. Hy vọng những thông tin được chia sẻ giúp ích cho quá trình đầu tư của quý vị. Quý vị đừng quên like, subscribe kênh YouTube và các nền tảng Facebook, LinkedIn của TCBS. Xin chào và hẹn gặp lại.